khu vườn Lẽ Thật xin chào các bạn một ngày mới tốt lành. Sáng hôm nay mình tiếp tục mà chia sẻ với các bạn về series các loại cây trồng. Và trong cái series trước đó, trong cái phần trước thì mình có để nói về những cây chịu nắng tốt. Và bây giờ mình chia sẻ với các bạn về những cây có thể chịu nắng nhưng mà nó cần phải có nước nữa. Có nghĩa là những cái cây kia chịu nắng, tất nhiên cây nào cũng cần nước, nhưng mà cái cây kia thì nếu như nó không có nước hoặc là nó ít nước thì nó vẫn có thể tồn tại được. Nhưng những cây này là những cây mà nếu như mà không có nước hoặc là ít nước thì những cây kia nếu như không có nước mà những cây chịu nắng đó, khi nó không có nước mà các bạn chịu tấp ủ đó, làm theo phương pháp vườn rừng á, thì nó vẫn tồn tại được. Nhưng những cái cây này á, thì nó cần phải có nước. Và nếu như bạn muốn trồng những cái cây này mà bạn không tưới nước đó, thì cái khu vườn của bạn nó phải có độ ẩm. Có nghĩa là vườn rừng của bạn xây dựng theo phương cách vườn rừng đó, thì cái vườn nó đã bắt đầu có được độ ẩm cao hơn, bởi những cái tầng tán cây đã có ở trong vườn của bạn, và nó hỗ trợ cho cái cây này trong mùa nắng, là cái mùa không có nước, thì như vậy thì cây này nó mới có thể tồn tại được. Còn nếu như mà bạn trồng mà không phải là phương pháp vườn rừng thì tất cả những cái cây này cần phải được tưới nước, nếu không thì nó sẽ chết. Nhưng nếu bạn trồng theo phương pháp vườn rừng và vườn của bạn đã được khoảng 2-3 năm tuổi vườn rừng, và bạn đã trồng nhiều cây để hỗ trợ cho nó để có bóng mát, hỗ trợ cho nó trong mùa nắng, và trong mùa nắng bạn tấp ủ nó, có nghĩa là cắt cỏ và những cái cành cây nhỏ hay là cành cây lớn và phân khúc nó ra, và bạn đặt xung quanh gốc nó để tấp ủ, để giữ độ ẩm cho gốc nó, để những cái rễ sát mặt đất và cái cổ rễ của nó, ngay cái gốc của nó đó, không có bị đến mùa nắng nó không có bị ánh nắng trực tiếp chiếu vào làm khô và đốt cháy rễ bề mặt, cũng như là làm khô đất cái khu vực đó. Thì khi nó khô đất thì nó quá khô thì đất sẽ nứt ra, và khi đất nó nứt ra thì nó sẽ làm đứt đi những cái rễ nhỏ, những rễ con, những rễ chùm ở trên mặt đất đó, nó sẽ bị đứt ra, và cây nó sẽ bị chết, vì rễ nó sẽ dẫn nước lên để nuôi cành, và nếu như rễ ở đâu đứt thì cành ở đây nó sẽ bị khô. Nên thường mùa nắng cây nào mà nó còn tồn tại được mà bạn không tưới nước đó thì nó bị khô hết cành đi, và nó chỉ còn cái thân của nó. Thì cái thân đó nó sẽ có rễ cọc. Nếu bạn chưa cắt tỉa ngọn thì nó sẽ có rễ cọc sâu xuống dưới đất, thì cái rễ cọc đó nó vẫn có thể nhận được một ít nước từ ở dưới chỗ sâu của đất đó, và nó vẫn nuôi giữ cái thân. Nếu cái thân đã khỏe, đã lớn và cái rễ cọc nó cũng sâu thì có thể nuôi dưỡng cái thân đó tồn tại qua mùa nắng, và đến mùa mưa nó sẽ nhận nước và dinh dưỡng từ chính cái rễ cọc đó, và bắt đầu nó nuôi lại những cái cành. Và việc đó sẽ thực hiện lại trong mỗi năm, và cái cây đó nó sẽ bị yếu, nó có thể chết, hoặc là nó có thể tồn tại nhưng mà với một cái thể trạng rất là yếu ớt, không thể phát triển được, tùy theo cái vùng đất đó nó có nhiều dinh dưỡng hay không, tốt hay xấu. Nên là khi đề cập đến những cái cây mà chịu nắng, cần nắng và nước, có nghĩa là những cái cây trước đó là loại cây chịu nắng, thì khi có nước thì nó phát triển tốt, nhưng không có nước nó vẫn có thể tồn tại được để chờ mùa mưa đến và tiếp tục sống và phát triển. Nhưng những cây này là những cây mà bạn phải hỗ trợ nó bằng nước, phải có nước, hoặc là vườn rừng của bạn đã được xây dựng khoảng 2-3 năm tuổi, và bạn biết cách để mà cắt tỉa những cái cây khác để tấp vào trong gốc của nó, và cái xung quanh gốc của nó, trong gốc của nó và xung quanh gốc của nó trong mùa nắng, để giữ ẩm cái khu vực đó, để khu vực đó không bị thoát nước, không bị nắng nóng làm cháy rễ và bị khô làm nứt đất và đứt rễ.
thì cây đó mới có thể tồn tại được và đến mùa mưa nó sẽ phát triển. Nhưng nếu như bạn trồng mà có tưới nước thì những cái cây này nó có thể sống tốt hơn. Và mình chia sẻ những cái cây mà nó tất nhiên cây nào cũng cần nắng và cây nào cũng cần nước, nhưng những cây trong phần trước mình đề cập là những cây chịu nắng tốt hơn, và những cây này thì chịu nắng không tốt bằng và nó cần phải hỗ trợ nước, nó cần phải có thêm cả sự hỗ trợ từ nước để làm cho nó có thể chịu được trong mùa nắng. Và mình có thể liệt kê ra ha để các bạn theo dõi cùng với mình. Cây đầu tiên đó là những cây ưa nắng và phải có nước nữa, đó là cây tắc, cây chanh, cây cam, cây quýt, cây bưởi. Nó là chung họ với nhau. Cây bưởi, cây tắc, cây chanh, cây cam, cây quýt. Thì những cái cây này nếu như các bạn trồng ở xung quanh hồ hoặc là dọc suối thì nó trái rất là nhiều, nhưng bạn phải cái khu vực mà xung quanh nó sống nó phải có nắng chiếu vào nó, vì cái cây này đặc tính của nó là nó vừa ưa nắng và cả chịu nước và cần nước nữa. Nếu như bạn cho nó mát, ít bị nắng thì nó lại bị rậm rạp và nó thiếu ánh sáng. Thì những cái cây này mà nếu thiếu nắng thì nó sẽ không có trái. Và nó đặc biệt là cây này nếu như thiếu nắng thì nó bị sâu bệnh rất là nhiều. Nó bị sâu ăn lá đó các bạn. Sâu ăn lá, sâu rất là thích ăn lá những cái loại cây này. Vì lá non của nó có tinh dầu, thơm, mềm. Những con sâu rất là khoái cái lá của nó. Và nếu như nó trồng ở những nơi mà bóng mát rậm rạp quá đó thì những con sâu sẽ ăn hết cái lá của nó cũng sẽ được mát, nó cũng sẽ phát triển. Những con sâu sẽ ăn hết cái lá của nó và nó sẽ không có ra trái nhiều. Nhưng mà nếu như bạn trồng nó ở chỗ mà có nắng đủ và có nước đủ thì nó sẽ phát triển rất tốt và ra trái rất nhiều. Bởi cái đó đây là cái cây mà nó chịu nắng và cần nước, nên những cây này ở trong miền Nam á, đặc biệt là miền Tây á, thì trồng rất là hiệu quả. Mọi người họ trồng miền Tây thì chúng ta biết ở dưới là nước rất là nhiều, và thậm chí là người ta phải múc đất lên để có nền đất để trồng cây nữa kia. Múc đất lên từ ao hồ lên, gọi là mượn đất đó để làm vườn, và ở bên múc đó họ sẽ làm hồ. Nước ở miền Tây rất là nhiều và đất thì lại thiếu, và họ cần phải múc đất lên. Ở trồng sầu riêng cũng phải múc lên những cái ụ đất cao, mượn đất đó các bạn. Rồi họ trồng các cây ăn quả cũng vậy. Nên là đặc biệt bưởi, chanh, cam, quýt trồng ở miền Tây rất là nhiều trái. Vì sông nước thì chúng ta biết rồi, không có như rừng rậm được, không có cây cối nhiều đâu. Phần lớn xung quanh là nước mà, nhưng mà nước thì nó lại đủ cái độ mát. Và nắng ở trên thì không thiếu, nó không quá khắc nghiệt như miền Trung hay là miền Bắc trong mùa nắng. Nhưng mà nắng nó vẫn dư dật. Nhiệt độ của nó là mùa nóng đó thì ngày xưa nó cũng chỉ có khoảng từ 20 mấy đến 30 mấy độ thôi, cao nhất cũng chỉ 32, 33 độ, đó là ngày xưa. Còn bây giờ thì nó có thể lên 37, 38 độ. Nhưng xung quanh đó là nước nên nó vẫn giữ được độ ẩm, độ mát. Nước vẫn cứ bốc hơi và xung quanh đó, nên làm cho cái khu vực đó nó luôn mát, và cây cối nó không bị quá khắc nghiệt, nó không thiếu ánh nắng và nó cũng không thiếu nước. Nên là bưởi, cam, quýt, chanh, tắc là ở miền Tây, miền Nam và đặc biệt là miền Tây trồng rất là nhiều và rất là thuận lợi. Như vậy nếu như các bạn ở những cái vùng khác thì các bạn cũng nhớ phải xây dựng cho nó một cái khu vực mà nó phù hợp với nó, thì nó sẽ có trái nhiều. Bạn phải trồng nó dọc suối nếu bạn xây dựng khu vườn rừng tự nhiên. Nhưng mà suối ở đó, cái khu vực mà nó trồng các bạn phải phát quang đi để cho nó có đủ ánh nắng. Hoặc là cái khu vực của nó cây bạn không được để cây lớn nhiều. Lúc còn nhỏ thì có thể là để cây hỗ trợ cho nó lớn lên. Nhưng khi nó đã có thể sống được rồi thì lúc đó các bạn phải tỉa cho nó thoáng đi để nắng nó phải chiếu xuống đủ, và gần suối thì hơi mát luôn luôn có. Và như vậy thì trái nó sẽ rất là to các bạn, trái nó rất là to và rất là nhiều. Thì các bạn trồng dọc suối
hoặc là các bạn làm một cái hồ và xung quanh đó các bạn trồng xung quanh cái hồ đó, thậm chí là cái hồ lót bạc cũng được, bạn đổ nước vào nhưng mà xung quanh đó các bạn đắp đất xung quanh cái hồ đó nhiều ra để có cái nền đất để trồng nó, thì xung quanh đó các bạn có thể trồng bưởi, trồng cam, tắc, chanh, quýt, thì rất là nó sẽ sống tốt các bạn. Và khi xung quanh hồ đó thì làm gì, tất nhiên sẽ không có cây rồi, vì ít nhất nó cũng có khoảng trống hồ, và như vậy thì ánh nắng ở trên xuống không thiếu, và thậm chí là ánh nắng chiếu vào hồ và có thể ánh sáng nó tán xạ từ nước cũng có thể tỏa ra xung quanh, và ở trên thì lá nó có thể nhận được ánh sáng, và ở dưới thì thân của nó cũng có thể được quang hợp bởi ánh sáng, nhưng mà xung quanh của nó thì là nước rất là mát, và nó có thể giúp đỡ cho cái cây đó phát triển rất là tốt, vì trong cái không gian nó rất là phù hợp cho cái sự phát triển của những cái cây đó. Đó là bưởi, cam, quýt, tắc, chanh. Các bạn nhớ ha, thì nếu như các bạn không phải là người miền Tây thì các bạn cũng phải xây dựng cái khu vực, hay là chọn cái khu vực như vậy để mà trồng nó. Và nó cần phải có nước, và nó cũng phải cần đủ nắng. Khi nó nhỏ thì nó không cần, đừng để nắng quá khắc nghiệt, nhưng mà nó chỉ cần sống được thôi, nó chỉ cần phát triển lên cao khoảng 20 cm hoặc là 30 cm, thì lúc đó nó chỉ cần nước xung quanh là đủ hơi ẩm cho nó luôn mát, và ở trên phải có nắng thì nó sẽ phát triển rất tốt. Đó là một nhóm chung: bưởi, tắc, chanh, cam, quýt. Rồi những loại mà vừa cần nắng mà vừa cần nước nữa, đó là ổi, mãng cầu sim, là mãng cầu ta mình ăn đó, rồi mãng cầu gai để hay làm sinh tố đó các bạn. Đó là những cây cần nắng và cần nước. Rồi sơ Việt Nam, cái sơ Việt Nam, cái sơ miền Tây đó các bạn. Như vậy thì đó là ổi, mãng cầu sim, gai, mãng cầu gai, sơ mận, táo. Táo thì nó xu hướng về nơi cần nắng hơn một chút và vẫn phải có nước các bạn. Nó ưa nắng hơn tắc, chanh, cam, quýt một chút. Nó là thuộc dạng cần nước nhưng mà cũng ưa nắng nhiều, như là táo Việt Nam đó như các bạn, chứ không phải là táo Việt Nam hay là táo Trung Quốc đó, chứ không phải là táo Mỹ nha. Thì nó là loại ưa nắng và cần nước như là nho. Nên táo và nho trồng ở Bình Thuận rất là tốt, nó cần nắng nhưng mà phải luôn tưới nước cho nó, giữ ẩm cho nó. Và như vậy người ta trồng táo và tưới nước nhỏ giọt để cho nó luôn giữ độ ẩm. Nó không cần quá nhiều nước nhưng nó không được khô. Nó cần nắng nhiều nhưng mà nó phải có nước, nó phải giữ độ ẩm. Vì nó là loại thân gỗ nhưng mà cũng là dây leo. Những loại dây leo thì nó lại cần ánh sáng không nhiều, nhưng mà những loại thân gỗ thì nó lại cần ánh sáng nhiều. Dây leo thì chủ yếu cần ánh sáng tán xạ, nhưng nho và táo Việt đó, hay là gọi là táo Tàu hay táo ta đó, thì nó là loại mà nó cần cả nắng và nó cần cả nước, nhưng mà nó lại là loại cần nắng nhiều hơn một chút. Nó lại là loại cần nắng nhiều hơn. Ví dụ như 10 phần thì nó cần nắng 6,5 phần, 7 phần, còn lại 3 phần nước. Còn những cây mà mình liệt kê trước đó là như là bưởi, tắc, cam, chanh, quýt thì nó cần 50 nước và 50% nước và 50% nắng. Nhưng táo Việt Nam và nho thì nó cần 70 nắng hay là 65% nắng và 35% nước như vậy ha. Còn cây sơ Việt Nam thì nó cần 50% nắng và 50% nước. Rồi cây mận của chúng ta cũng vậy, mận ta của chúng ta đó thì cũng cần 50% nước và 50% nắng. Nhưng cây mận
Hà Nội, rồi cây táo Mỹ, thì nó sẽ qua loại cây thích mát. Như vậy thì chúng ta sẽ ở trong những cái cây cần ưa nước và nắng trước. Và những cây mà ưa nước và nắng nữa, đó phải đủ hai điều kiện đó nữa, đó là cây sầu riêng và cây cà phê. Và cây tiêu, tiêu chúng ta hay trồng đó. Sầu riêng, cà phê và tiêu là những cây cần nắng và nước. Và cây tiêu thì nó cần nắng ít hơn mà nước nhiều hơn. Cây tiêu nó cần độ ẩm để phát triển, còn nắng nó chỉ cần nắng tán xạ thôi. Có nghĩa là một cái cây nào đó chiếu nắng chiếu vào một cái cây nào đó và dọi ánh sáng vào nó, thì trong điều kiện đó nó sẽ sống rất tốt. Nhưng nắng trực tiếp vào thì nó sẽ sống không có tốt bằng. Nên ngày xưa người ta khí hậu còn tốt đó, người ta trồng ở trên bằng cái trụ chết đó, trụ cây cam sa, cây trích, hay là trên trụ xi măng đó. Cây tiêu nó rất là có vẫn ra nhiều trái ở trên vùng cao, vì Tây Nguyên ngày xưa rất là mát. Nhưng bây giờ thì nó không còn mát như ngày xưa nữa, nên bây giờ họ vẫn trồng như vậy nhưng nó không còn có kết quả được như vậy nữa. Và song song với việc họ để xịt thuốc diệt cỏ trong vườn và họ quăng phân hóa chất cho những cây khác, và nó ảnh hưởng vào gốc, vào rễ của cây tiêu. Vì rễ của cây tiêu chỉ là dây leo thôi mà, nên nó chỉ là rễ chùm, rễ ở trên mặt đất thôi, mà trên bề mặt thôi. Và trên bề mặt thì nó làm gì? Nó cần giữ độ ẩm. Tất cả những dây leo cần giữ độ ẩm thì nó sẽ phát triển rất tốt các bạn. Nó không cần nhiều nắng nhưng nó phải giữ độ ẩm. Bạn trồng bầu, bí, mướp hay là những cái cây dây leo khác cũng vậy. Và đặc biệt trong thành phố, khi bạn càng ít diện tích thì dây leo lại càng phù hợp. Vì ít diện tích, nắng nó che xung quanh nhà bạn thì nó rất phù hợp cho dây leo được che chở. Mà bạn chỉ cần tưới nhẹ mỗi ngày, tưới nhẹ không tưới nhiều, đừng tưới nhiều nó sẽ uống nước, nó không cần nhiều nước. Nhưng tưới nhẹ mỗi ngày, nó giữ độ ẩm thôi cho đất, thì dây leo nó sẽ tự bò lên. Nó cần một ít ánh sáng thôi, nó sẽ bò lên và nó sẽ đậu trái treo lủng lẳng ở xung quanh nhà các bạn. Nên dây leo rất phù hợp cho những nơi ít nắng. Và cây tiêu cũng vậy, nó cần phải ở dưới những cái cây che chở, nên người ta thường hay trồng cây mùn. Cây mùn là tối ưu nhất để nó che nắng, và nắng nó chiếu vào cây mùn và nó tán xạ ánh sáng xuống dưới cây tiêu hay là vào những cái cây khác xung quanh nó. Và ánh sáng tán xạ có nghĩa là ánh sáng đập vào những cái lá đó và dội vào nó, thì nó sẽ sống tốt hơn. Nó cần nắng dễ chịu chứ nó không có chịu được nắng gắt, và nó cần giữ độ ẩm. Đó là những cây chịu nắng và nước. Và bạn trồng cây tiêu, bạn phải ở trong cái khu vực ẩm. Nếu bạn trồng vườn rừng thì bạn phải xây dựng khu vườn của bạn lên có độ ẩm đã, rồi sau đó bạn mới trồng tiêu vào. Nếu bạn không muốn chăm sóc gì cả, chỉ phủ gốc vào mùa nắng thôi, không có thời gian tưới nước, không bón phân, thì cái vườn của bạn phải có độ ẩm trước đã, rồi các bạn mới trồng cây tiêu. Vườn của mình có rất là nhiều cây để có thể đặt cây tiêu vào, nhưng mà mình vẫn chưa đặt, vì vườn của mình vẫn chưa đạt đến cái độ ẩm để có thể trồng cây tiêu mà không cần phải chăm sóc. Và sau này khi cái vườn mình đủ độ ẩm và trồng cây tiêu xuống không cần phải chăm sóc, thì lúc đó mình sẽ cập nhật cái khu vườn cho các bạn ha. Như vậy thì cây tiêu là, và cây cà phê và cây sầu riêng là cây nó chịu nắng nhưng mà nó cần nước nữa. Và cây tiêu thì nó cần nắng ít hơn, nó cần nước cũng không có nhiều, nhưng mà nó ở dạng là trung tính, nó ở dạng là phải có nắng và có nước nhưng không cần nhiều. Đó là như vậy, tất cả dây leo đều không cần nhiều nước các bạn, nó chỉ cần giữ độ ẩm. Nên cái vườn của bạn mà khi bạn xây dựng vườn rừng lên mà nó có độ ẩm rồi thì lại trồng cây tiêu rất là phù hợp. Nên có những người họ thắc mắc là sao họ chăm sóc thật nhiều thì tiêu chết mà họ bỏ hoang. Những cái vườn bỏ hoang, những trụ tiêu thì tiêu nó sống rất là tốt. Họ bỏ hoang nên cỏ nó tùm, không cắt tỉa, nên cái nó mát, nó chỉ cần giữ độ ẩm thôi. Nó không bị quá nắng vì cây cối tùm che mát cho nó. Và nó cũng không bị quá nắng, và nó cũng không cần nhiều nước, nó chỉ cần độ ẩm thôi và nó lại phát triển tốt. Nhưng mà cắt tỉa nó trơ trọi những cành cây khác trong vườn thì nó cũng bị ảnh hưởng, rồi xịt cỏ nó cũng ảnh hưởng xuống rễ, rồi quăng phân hóa học nó cũng nóng, nó cũng cháy cái rễ của nó, vì rễ của nó là rễ mặt đất, rễ chùm, rễ ăn lan. Và cuối cùng họ chăm càng nhiều thì càng chết, mà họ bỏ hoang thì lại thấy ố sao nó lại phát triển tốt. Là như vậy ha. Và cây sầu riêng và cây cà phê cũng vậy. Sầu riêng khi nó còn nhỏ thì nó không có thích nắng nhiều, và khi lớn lên cũng vậy, nó cũng cần nắng, nhưng mà cà phê thì nghiêng về lại cần nước nhiều hơn cần nắng, nắng cũng cần ít hơn. Cây tiêu thì cần nắng khoảng 30% và cần nước cũng chỉ 30% thôi.
Còn cây cà phê thì nó cần nắng là 60%. Xin lỗi, cây cà phê là cần nắng mình muốn chính xác nên mình cẩn thận trong lời nói các bạn, nên các bạn chịu khó chờ mình chút ha. Cây cà phê thì nó cần khoảng 45%, 50% nắng và 50% nước. Nhưng mà chúng ta luôn biết tất cả mọi cây thì cái việc giữ độ ẩm đó không thay đổi, nhiệt độ đột ngột nó vẫn tốt hơn, nên cà phê nó vẫn ở trong xin lỗi các bạn, nó vẫn ở trong môi trường mà có nắng và giữ độ ẩm thì tốt hơn là trong môi trường có nắng mà sau đó khô và phải tưới lại nhiều. Đó là lý do mà ở trên Lâm Đồng, trên Đà Lạt, hay là đặc biệt trên Lâm Đồng, Đà Lạt thì lại ít nắng quá, cà phê không phát triển được tốt vì nó hơi thiếu nắng. Nhưng mà Lâm Đồng là phù hợp vừa nắng đủ, nắng vừa đủ và độ ẩm cũng đủ. Người ta không cần phải tưới quá nhiều và cũng không bị nắng quá khắc nghiệt. Đó là lý do mà sản lượng cà phê thì Lâm Đồng cao nhất nước. Và như vậy khi bạn xây dựng vườn rừng thì bạn cần làm gì? Bạn chỉ cần xây dựng vườn rừng thì nó lại rất là phù hợp với cà phê. Khi vườn của bạn có độ ẩm rồi, các bạn sẽ thấy cà phê nó sẽ phát triển tốt. Nhưng có một điều mà về sau mình sẽ chia sẻ, cà phê vườn rừng thì trồng khác với cà phê nông nghiệp công nghiệp hóa. Khi bạn trồng tự nhiên thì bạn cần độ ẩm, và bạn cần độ ẩm thì cần nhiều cây để che phủ mặt đất, trả lại sinh khối cho vườn, có nhiều phân và che phủ mặt đất để giữ độ ẩm để bạn khỏi tưới. Và cây cũng sống trong cái độ ẩm, nó sẽ phát triển tốt, bạn không chăm sóc nhưng cái độ ẩm đó nó sẽ chăm sóc nó. Nhưng mà cây nó cần nắng thì nó sẽ vươn lên. Nên khi các bạn trồng vườn rừng, trồng cà phê thì các bạn phải chấp nhận để cho cây cà phê nó cao lên để nó lấy nắng, và nó lấy nắng đủ thì nó sẽ sinh ra trái. Và các bạn sẽ trồng cà phê cũng không phải là cắt tỉa như cà phê công nghiệp nông nghiệp hóa, đó là cà phê cắt tỉa, cũng chẳng phải là đa thân, vì đa thân các bạn phải bón phân thật nhiều, nhưng mà bạn phải làm cho nó cây lên, cao lên, gọi là cà phê cây, và lên đến đó nó sẽ ra tán tùm, nó lấy được nắng rồi nó ra tán, thì lúc đó bạn chấp nhận phải hái cà phê leo cao, bắt thang thì các bạn sẽ có cà phê sạch uống, và các bạn mới có thể trồng cà phê vườn rừng được. Và đây là bí quyết và không ai chia sẻ cho các bạn điều này, và chưa ai chia sẻ cả, vì không có nhiều người làm trồng cà phê vườn rừng, hoặc là trồng cà phê vườn rừng nhưng mà vẫn còn bị bó hẹp trong cái phương cách trồng cà phê công nghiệp nông nghiệp công nghiệp hóa, hay là cà phê hữu cơ là phải quăng phân nhiều vào để cho nó có dinh dưỡng, nó nuôi trái. Nhưng bây giờ bạn cần dinh dưỡng thì ở đâu? Lá nó phải quang hợp để nó lấy nắng, để nó tổng hợp dinh dưỡng. Thì như vậy thì nó phải làm gì? Nó phải vươn lên giống như bao nhiêu cây khác. Nên khi bạn đã trồng cà phê vườn rừng thì bạn phải trồng cà phê như một cái cây, chứ không thể như một cái chùm, như một cái bụi được. Như vậy thì cà phê nó cũng cần nắng và nước ha. Và nếu như các bạn muốn nói kỹ hơn hay là về vấn đề này thì mình sẽ hy vọng sẽ có video trong cái lĩnh vực nói riêng kỹ từng loại cây, và đặc biệt là những cái cây có mang cái tính chất đặc biệt một chút, để khi trồng vườn rừng nó khác biệt với cái cách trồng nông nghiệp khác. Thì hy vọng là mình sẽ có cơ hội để chia sẻ cho các bạn, để các bạn làm vườn rừng thì các bạn sẽ biết cây nào mình phải trồng cái cách khác để mình nhận được kết quả. Và nếu như các bạn muốn theo dõi cái series này và ủng hộ mình thì các bạn cho mình một like, một đăng ký kênh ha. Và nếu có thể được nữa thì chia sẻ cho những người anh chị em làm vườn rừng cùng với nhau, để rồi chúng ta có thể làm vườn rừng mà vẫn có kinh tế sống, và không tìm ra được câu trả lời, câu giải cho nông nghiệp của mình, nông nghiệp vườn rừng, nông nghiệp sinh thái, nông nghiệp thực phẩm, nông nghiệp tự nhiên nói chung. Và một loại nữa là sầu riêng. Sầu riêng nó cũng là ưa nắng và ưa nước, nhưng trong những cái mà 2 năm đầu tiên thì nó thích mát nhiều, nước thì tất nhiên không thiếu rồi, nó cũng cần giữ độ ẩm, nó cũng không cần phải tưới nhiều, nhưng mà nó phải luôn luôn giữ độ ẩm. Nên cây cà phê, xin lỗi, cây
Sầu riêng là cái cây đặc biệt khó khi bạn trồng vườn rừng, mình phải nói như vậy để cho các bạn phải hiểu được. Khi các bạn trồng vườn rừng thì các bạn cần phải có một suy nghĩ, đó là mình trồng sầu riêng để ăn. Còn nếu như các bạn muốn trồng sầu riêng để bán thì các bạn sẽ phải xây khu vườn nó lên như khu rừng trước đã, và nó thật sự là nhiều năm tuổi, tàn tán và dinh dưỡng đầy đủ nằm sẵn dưới đất mát mẻ. Rồi sau đó các bạn mới quy hoạch một cái khu cho sầu riêng, có nghĩa là trong vườn của bạn một mảng vuông như thế này thì các bạn sẽ phải đặt nó 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ví dụ vậy. Thì các bạn sẽ khoanh cái vùng đó, vì sầu riêng nó có một cái đặc tính, đó là nó là sầu riêng mà nó muốn sống một mình, nên nó liên quan với những cây khác nó không thích. Khi nó lớn lên cành nó chạm đến đâu á, mà nếu như mà mình không có cắt tỉa những cây đó thì rễ nó chạm đến đó thì rễ của nó sẽ chết, cành của nó sẽ khô. Nên khi cây sầu riêng phát triển đến đâu thì bạn phải cắt tỉa cây xung quanh ở đó, nhường cho nó ích kỷ. Mình nói vậy cho dễ hiểu ha. Nó muốn đơn côi, nó muốn đơn độc, nó muốn ôm nỗi buồn riêng một mình nó muốn sống một mình. Và nó muốn bày tỏ nỗi lòng nó qua những cái trái. Và khi nó lớn lên thì nó lại lúc đó nó lại rễ nó có thể tự tìm nước rồi, và cây nó có thể nó cần nắng để mà quang hợp để mang trái. Lúc đó nó cần nước nhiều và trái nhiều, nhưng rễ nó đã sâu, cây nó đã phải phát triển lớn thì nó tự tìm nước được. Và trong cái vườn rừng đó dinh dưỡng của bạn đã chuẩn bị sẵn rồi, đầy đủ trên đất rồi, nó không có thiếu. Nhưng cái điều mà nó luôn luôn cần đó là xung quanh nó phải tránh ra, xa tôi ra, xê tôi ra. Và như vậy khi bạn đã trồng sầu riêng là bạn phải chấp nhận cắt bỏ những cây khác. Nên ngày hôm nay khi người ta trồng sầu riêng đó, người ta phải làm gì? Mới đầu người ta trồng cà phê để sang canh vào, nhưng khi sầu riêng lớn lên là phải cắt bỏ sầu riêng, vì cà phê cũng không có trái được mà nó ảnh hưởng năng suất của sầu riêng. Và đó là lý do người ta trồng sầu riêng thì người ta trồng độc canh. Và như vậy khi độc canh thì nó cần mát nhiều, họ phải làm gì? Họ phải làm cái vòi tưới lên và tưới lên lá nó luôn để cho nó mát. Vì nó khi còn nhỏ thì nó lại rất là cần nhiều nước, không cần nhiều nắng. Nhưng khi lớn lên thì nó lại cần nhiều nắng và nước. Nên xung quanh nó mà có ai cản trở là dẹp hết ra, tránh hết ra, xa tôi ra. Nhưng mà nó vì nó là một cái cây rừng, cây gỗ lớn, và trái của nó là trái có muối, nên những trái có muối thì nó cần nhiều dinh dưỡng. Và đó cũng là một phần khi các bạn trồng mà các bạn thấy mít các bạn nó bị sơ muối đen, hay là nó nhỏ, hay là nó móp, là tại vì nó thiếu dinh dưỡng đó các bạn. Vì đất xấu là một nè, đất dùng hóa chất nè, cây trái bị ngộ độc, và cây bị yếu hoặc là thiếu dinh dưỡng. Nên các bạn muốn trái mít nó to thì đất nó phải đủ dinh dưỡng. Và như vậy thì các bạn trồng vườn rừng thì đất các bạn sẽ giàu có lên mỗi ngày, thì tương lai đất các bạn mít nó sẽ to hơn mỗi ngày. Còn các bạn đòi vừa trồng mới ra lứa đầu tiên, lứa 1, lứa 2 các bạn đòi nó to thì dinh dưỡng ở đâu? Và đó là lý do người ta họ quăng hóa chất vào. Rồi các bạn muốn như vậy thì các bạn phải bỏ tiền để đổ hữu cơ lúc mới đầu làm vườn rừng thật là nhiều vào. Nhưng mà các bạn không muốn tốn tiền, không muốn tốn công, các bạn xây dựng khu vườn cho nó có dinh dưỡng thì các bạn phải kiên nhẫn. Lúc này thì chúng ta có thể dùng cái câu này là phù hợp, đó là dục tốc bất đạt. Vội vàng thì nó không có thành công được đâu. Có những lúc chúng ta cần phải siêng năng, cần phải nhanh chóng, nhưng có những lĩnh vực mà chúng ta cần phải kiên nhẫn, chúng ta cần phải có thời gian. Đứa con thì phải 9 tháng 10 ngày, chứ sớm hơn thì nó not good, nó không tốt đâu. Nó sinh ra nó yếu ớt, nó còi cụt, còi cọt, và phải chăm sóc rất là nhiều, lòng kính này, các chế độ chăm sóc khác. Và cũng vậy, bạn mong muốn nó ra trái sớm, mà bạn mong muốn nó tròn lẳng, to như con heo, mấy chục ký, không được. Thậm chí cái cây nó cũng không bao giờ ra trái như vậy, vì nó mang không nổi, nên cái cây nó cũng sẽ không mang, nó sẽ rụng đi. Vì nó phải giữ cái cây trước chứ, nó phải giữ cái cây trước. Cái cây nó có sự sống trong nó biết nó phải bao nhiêu là sức đủ với nó. Nhưng ngày hôm nay người ta quăng hóa chất rồi người ta cắt tỉa, người ta ép nó mà, người ta ép nó, như ngày người ta chăn nuôi mà, người ta ép nó, tống thức ăn vào cho nó, bắt nó ăn nó mập ú ra, và sau đó thì nó bị bệnh, rồi người ta phải chăm sóc bệnh tật của nó, rồi sau đó người ta sẽ bán trước khi nó chết, hoặc là nó ngáp là lo bán đi cho rồi. Thì cũng vậy đó, người ta trồng cây và người ta ép như vậy, đến ngày người ta thấy vườn người ta yếu rồi, cây nó yếu rồi, nó suy rồi, nó gần chết rồi, người ta lo bán vườn đi cho rồi. Như vậy đó các bạn. Nên cây sầu riêng đó là đặc tính nó là như vậy. Và khi các bạn muốn trồng vườn rừng mà muốn trồng sầu riêng thì
Các bạn phải hiểu biết nó là như vậy, nên là các bạn phải trồng vườn rừng trước, vườn rừng tốt, rồi sau đó các bạn sẽ trồng sầu riêng. Còn không thì khi các bạn trồng sầu riêng thì các bạn phải có sự hỗ trợ, nào là mình có chỉ phương cách mà mình trồng sầu riêng, đó là các bạn phải trồng chuối xung quanh nó để cho nó giữ ẩm. Và trong mùa nắng các bạn phải cắt cỏ và cây cối tấp vào nó nhiều, và xung quanh nó phải có chuối để che mát cho nó. Rồi mỗi tháng các bạn phải chặt những cây chuối xa hơn để cây chuối nó che, đừng chặt cây chuối khu đó phải là một khu tiểu khí hậu mát cho nó. Chặt những cây chuối nơi khác, chặt và bỏ vào trong gốc của nó để cho nó bổ sung nước cho nó. Nếu bạn không có tiền để mua máy dầu, không có tiền để tưới, hoặc là không muốn tốn tiền để tưới, thì đó là cách mình làm. Mình vừa không có tiền mà mình vừa không có thời gian nữa, đó là cách mà mình làm. Và như vậy thì sáng hôm nay mình chia sẻ cho các bạn về những cây thích ưa nắng và nước, và hy vọng là các bạn sẽ thích series video này, ủng hộ mình để rồi nông nghiệp vườn rừng lại thêm những tri thức được chia sẻ ra, mỗi người một chút với hiểu biết của mình lan tỏa ra, giúp đỡ cho nông nghiệp Việt Nam, nông nghiệp nước nhà của chúng ta được ăn thức ăn sạch, và nông dân được làm việc một cách nhẹ nhàng, có cuộc đời nhẹ nhàng hơn, hưởng được hạnh phúc, hưởng được một khu vườn có nghĩa là đầy đủ niềm vui trong nó, chứ không phải là khu vườn chỉ để kiếm tiền và lao động cực nhọc, và hưởng được cái thành phẩm tốt nhất ra từ khu vườn. Vì không có thực phẩm nào tốt nhất bằng trồng vườn rừng tự nhiên cả. Khu vườn lại thật rất vui khi chia sẻ với các bạn điều này. Hẹn gặp lại các bạn vào những vlog tiếp theo. Rất hạnh phúc khi chia sẻ với các bạn những điều mà có thể đem đến giá trị và đem đến kết quả tốt lành cho các bạn. Chúc các bạn làm về vườn thành công và có rất là nhiều niềm vui trong khu vườn của các bạn, và những người thân yêu của các bạn cũng hưởng được những thành quả ngọt ngào đó từ các bạn. Khu vườn lại thật xin chào các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào phần tiếp theo trong series những cây chịu nắng, những cây thích nắng và cả nước, và những cây ưa mát hơn, nhiều hơn nắng và nước. Xin chào.